Chào mừng anh em đến với Angle News, nơi mà SUV không chỉ để leo lề, mà còn phải biết, diễn sâu. Hôm nay, tôi mời anh em đến với một sinh vật to xác mang tâm hồn drift. Nissan Petrol Nismo 2026, phiên bản bơm cơ của dòng SUV, đã có mặt từ thời bố tôi còn hẹn hò mẹ tôi bằng xe CD90. Nhưng khoan, Nismo là gì? Là viết tắt của Nissan Motorsport. Giống như bạn mang dép tổ ong, nhưng cắm thêm logo Adidas vào gót. Mọi thứ lập tức ngầu hơn. Và Petrol Nismo cũng vậy. Nó không chỉ là Petrol gắn mấy miếng nhựa đỏ. Ồ không, nó là con SUV 3 tấn được độ lại từ trong ra ngoài để vừa có thể chở 7 người, vừa khiến bạn nghĩ rằng mình đang lái GTA nếu nhắm mắt và tưởng tượng rất mạnh. Thế nhưng, câu hỏi lớn là liệu việc sơn đỏ, cản hầm hố và dán chữ Nismo có biến một chiếc xe 7 chỗ thành xe thể thao? Tôi biết anh em đang nghĩ, chắc lại chiêu trò PR thôi mà. Nhưng đừng vội tắt video, vì trong 6 phân đoạn tiếp theo, tôi sẽ cho anh em thấy con Petrol này có thực lực, có vấn đề, và đặc biệt, có giá khiến bạn suy nghĩ về nghĩa vụ đóng thuế tiêu dùng đặc biệt. Có nếu bạn đã định hỏi, xe này dùng để làm gì? Thì cứ tưởng tượng bạn đi mua bánh mì bằng dao katana. Có được không? Có hợp không? Không biết. Nhưng chắc chắn trông rất oách. Nên hãy gài giấy an toàn vì chúng ta sắp lên một chuyến đi dài. Đầy thông tin kỹ thuật, góc nhìn trâu nhẹ và cả câu chuyện về việc làm sao để một con xe off-road trở thành biểu tượng thời trang trên đường nhựa thành phố. Bây giờ, hãy nhìn vào phần ngoại thất của em nó và nhớ rằng đây là một chiếc SUV cao to vạm vỡ, chứ không phải siêu xe đường đua. Nhưng nhìn từ đằng trước, Petrol Nismo lại đang cố nói với thế giới rằng tôi to, nhưng tôi gió lướt đấy nha. Đầu tiên là bộ cản trước. Đây không phải là cản thường, nó là phiên bản khí động học, có khe hút gió to như cửa sổ nhà bạn, giúp làm mát phanh trước nhanh hơn 6%. Một con số nhỏ, nhưng đủ để Nissan đưa vào brochure với cỡ chữ 48. Đường viền đỏ bao quanh hốc gió không chỉ để làm duyên, nó là đặc trưng Nismo. Nhưng nhìn vào thì trông nó cũng giống kiểu tôi vừa lái qua Tokyo Auto Salon và vớ được mấy bộ decal khuyến mãi. Tiếp theo là mâm xe, loại Race 22 inch, rèn nguyên khối, nhẹ hơn 23% so với loại cũ. Đúng rồi, bạn không nghe nhầm đâu. Một chiếc SUV 3 tấn mà lại khoác lên mình bộ mâm như siêu xe. Nó giống như việc một lực sĩ thể hình đi nhảy ba lê. Không sai, nhưng nhìn hơi sai sai. Và đừng quên, lốp 285/45, quá đẹp để vấy bùn. Phía đuôi xe có thêm bộ khuếch tán khí động học. Thì đúng là ít xe SUV có cái này, vì chẳng ai cần cả. Nhưng Petrol Nismo có. Vì sao? Vì chất chơi. Vì form is function. Hoặc ít nhất là nhìn nó phải có vẻ function. Tổng thể thiết kế tạo ra một cảm giác khá mâu thuẫn. Đây là xe SUV body on frame, gầm cao, khung thang, nhưng lại cố khoác lên một phong cách thể thao Fast and Furious. Thậm chí còn có cả spoiler trên nóc, như thể con này sắp lên đứng đua Yas Marina. Còn bạn hỏi, nó có off-road tốt không? Thì cũng giống như hỏi một người mặc tuxedo có leo đùi được không? Câu trả lời là có, nhưng bạn có muốn không? Vì nếu sứt cái mâm Race 22 inch khi đang lội suối, thì tôi chỉ khuyên bạn gọi xe cứu hộ và khóc thầm. Đây rồi, phần khiến nhiều người mua SUV nhưng lại đòi cảm giác lái xe thể thao phải rưng rưng xúc động, nội thất. Và Nissan Petrol Nismo 2026 mang biến một khoang cabin đúng chuẩn, drip nhẹ, ôm cua sâu, chở mẹ đi chợ vẫn sang. Bước vào trong xe, thứ đầu tiên đập vào mắt bạn không phải là màn hình, cũng không phải là vô lăng, mà là một mảng đỏ rực trải khắp ghế, táp lô và cả giấy đai an toàn. Màu đỏ ở đây không phải đỏ của Ferrari, mà là đỏ của một bát bún bò Huế nhiều satê. Nó nóng mắt, gắt nhẹ nhưng ấn tượng. Ghế ngồi được bọc da pha Alcantara với chỉ khâu đỏ và logo Nismo thêu thủ công trên tựa đầu. Ngồi vào bạn sẽ thấy, có phải hôm nay mình không chỉ đi đón con mà còn có thể đua thử vòng quanh trường mầm non. Vô lăng 3 chấu kiểu đáy phẳng, đi xếp, bọc da đục lỗ với điểm đánh dấu chính giữa như xe đua, tích hợp partnership đằng sau để bạn giả vờ sang số khi kẹt xe. Màn hình trung tâm 12.3 inch, chạy hệ điều hành cũ hơn cả iOS 14 nhưng vẫn hỗ trợ Apple CarPlay và Android Auto.
Có cả màn hình phụ 8 inch cho hàng ghế sau để tụi nhỏ xem Peppa Pig trong lúc bố đang tưởng tượng mình đang drift ở Nürburgring. Hệ thống âm thanh 13 loa Bose, quá đủ để bạn nghe tiếng pô giả phát ra từ loa vì xe có cả tính năng Active Sound Enhancement, tức là nó tạo tiếng thể thao nhân tạo giống như bạn hét rum rum trong miệng nhưng phát qua dàn karaoke xịn. Nhớ đoạn kem chống nắng làm từ phân cá sấu không? Đây cũng là kiểu hiệu quả giả tạo y chang như thế. Khoang sau rộng rãi, có thể chứa 7 người lớn hoặc 3 người lớn và 4 cái túi golf. Hàng ghế 3 thì nên dành cho người thấp hoặc kẻ thù. Tổng thể nội thất này không hướng tới sự tối giản kiểu Tesla, cũng không sang kiểu Mercedes. Nó như một quán bar phong cách Tokyo năm 2008. Sặc sỡ, dày đặc, nhiều đèn LED, nhưng bạn vẫn thích. Bây giờ, đến phần trái tim của con quái vật đỏ mặt này, động cơ. Và tin tôi đi, nếu chỉ nhìn vào thông số, bạn sẽ tưởng mình đang đọc spec của một con xe thể thao đua Le Mans, chứ không phải xe chở vợ con đi Big C. Nissan trang bị cho Patrol NISMO 2026 cỗ máy V6 3.5 lít twin turbo mã VR35DDTT, và đây không phải là động cơ đại trà lắp đại. Mỗi chiếc đều được lắp thủ công bởi kỹ sư Takumi, tức là giống kiểu đầu bếp sushi Michelin ngồi xếp từng miếng cơm, trong khi bạn chỉ gọi combo cá hồi 99k. Những bàn tay này cũng làm nên trái tim của GTR nên đừng coi thường. Ba kết quả: 495 mã lực, 700 Nm mô men xoắn, mạnh hơn cả Patrol thường gần 100 mã. Nhưng chưa hết, con số đó được chuyển qua hộp số tự động 9 cấp, loại hộp số được tối hữu hóa để vừa đủ mượt, vừa giữ được cảm giác kéo như xe thể thao. Có cả lẫy chuyển số, dù thực tế 99% người mua NISMO có thể chẳng bao giờ dùng. Và vì chiếc xe này nặng gần 2,7 tấn nên bạn sẽ nghĩ chắc chậm chạp như xe tăng Liên Xô. Không đâu, chạy nước rút không đến 100 km/h, chỉ khoảng 6,1 giây tùy thị trường, tùy điều kiện. Điều này khiến Patrol NISMO trở thành một trong những chiếc SUV body on frame nhanh nhất thế giới và là lựa chọn lý tưởng nếu bạn cần bỏ chạy khỏi một buổi họp phụ huynh. Tuy nhiên có một vấn đề, nhiệt độ. Vì đây là bản thiết kế riêng cho thị trường Trung Đông, nó thích hợp với cái nóng 50 độ hơn là mùa mưa ở Cần Thơ. Làm mát cực kỳ quan trọng, và đó là lý do vì sao xe này có bộ hút gió khổng lồ phía trước như máy lọc không khí Dyson. Về hệ truyền động, tất nhiên là dẫn động 4 bánh thông minh, nhưng Nissan đã tinh chỉnh hệ thống phân bổ lực mô men xoắn để đẩy mạnh cầu sau, nghĩa là nếu bạn đủ gan, có thể drift nhẹ với SUV 7 chỗ. Chơi lớn chưa? Kiêu hao nhân liệu. Nissan không công bố chính thức cho bản NISMO, nhưng với khối lượng và công suất như vậy, hãy chia tay giấc mơ tiết kiệm xăng. Ước tính hơn 15-17 lít 100 km nếu bạn đi nhẹ chân. Còn nếu đạp thốc như bạn vừa cãi nhau với người yêu, chúc may mắn. Và đừng quên, dù mạnh như GTR, nó vẫn là SUV cao, gầm lớn, thân to, nghĩa là vào cua gắt bạn sẽ cảm nhận được hiệu ứng trọng lực của sự thật. Chiếc xe sẽ nhắc bạn rằng nó không sinh ra để thi đấu time attack. Giờ hãy tạm quên thông số kỹ thuật, vì cảm giác lái mới là thứ quyết định liệu bạn có thực sự vui khi cầm vô lăng Patrol Nismo hay không. Và đây là lúc mọi chuyện bắt đầu. Dối như hướng gió trong hầm gửi xe. Trên lý thuyết, Patrol Nismo được tinh chỉnh để mang lại trải nghiệm lái thể thao hơn bản thường. Cái này nghe cũng ổn, cho đến khi bạn nhớ lại rằng nó là một chiếc SUV body on frame, cao gần 2 mét, dài hơn 5,3 mét và nặng gần 3 tấn. Nghĩa là nếu bạn kỳ vọng cảm giác như lái GTR, thì hãy về nhà, uống cốc nước lọc và tự tát mình tỉnh lại. Tuy nhiên, Nissan không để người mơ mộng thất vọng hoàn toàn. Hệ thống giảm xóc Bilstein thể thao chỉnh cứng mềm theo thời gian thực đã được nâng cấp, cho phản hồi tốt hơn khi vào cua và giúp xe bớt lắc lư như tàu cánh ngầm gặp sóng. Còn hệ thống lái trợ lực điện mới thì chính xác hơn, đầm hơn khi tốc độ cao, đúng kiểu nói chuyện người lớn. Vào cua, cảm giác rõ ràng là tốt hơn Patrol thường, nhưng vẫn vật lý thắng cuộc. Nghĩa là bạn sẽ cảm thấy chiếc xe nghiêng sang một bên, như đang hỏi, có chắc là mình nên dễ khớp không đấy? Và bạn, dù đang đeo kính râm và đội nón Nismo, sẽ buộc phải trả lời, chắc là không. Phanh, rất ổn. Đĩa lớn, có khe tản nhiệt và hệ thống làm mát phanh riêng. Nhớ cái hốc gió như miệng các voi không? Đó là để làm mát phanh khi bạn đạp mạnh từ 160 về 30, ví dụ như thấy CSGT phất gậy ở ngã tư. Tuy nhiên, nhược điểm lớn nhất chính là trọng tâm cao và lốp to, khiến xe luôn có cảm giác bồng bềnh nhẹ, như thể bạn đang lái một con cá voi có học qua lớp ballet. Mượt nhưng cồng kềnh, lực nhưng không nhanh nhẹn. Đi trong phố á,
trừ khi bạn sống ở Dubai hay đường Lê Văn Lương có làn riêng cho xe tăng, còn không thì quay đầu, đỗ xe, leo vỉa hè sẽ là một mini game. May mà xe có camera 360 và cảm biến đầy đủ, không thì sẽ dễ hun mấy em Vios quanh đó. Tóm lại, cảm giác lái Patronismo là một cuộc giằng co giữa đam mê tốc độ và giới hạn vật lý. Nó mạnh nhưng cũng to, nó nhanh nhưng cũng nặng. Nó khiến bạn vừa thích thú vừa băn khoăn. Không biết ông nội mình có thấy cái này hợp lý không? Chúng ta đều biết, ở tầm giá này, một chiếc SUV không chỉ cần chạy tốt, mà còn phải có đủ đồ chơi để người lái vui lòng, người ngồi an tâm và hàng xóm gato. Nissan Patronismo 2026 không keo kiệt. Họ tặng bạn một danh sách dài hơn cả đơn thuốc đông y. Đầu tiên là bộ cảm biến đầy đủ các thể loại, camera 360 độ, cảnh báo điểm mù, hỗ trợ giữ làn, phanh khẩn cấp tự động, kiểm soát hành trình thích ứng. Nghe thì giống Lexus LX, nhưng cách Nissan đặt chúng vào lại như thể bạn vừa mới unlock gói DLC cao cấp trong trò chơi lái xe. Tiếp theo là Active Sound Enhancement, một tính năng thú vị mà cũng khá gây tranh cãi. Về cơ bản, xe sẽ tạo thêm tiếng động cơ qua dàn loa bô 13 loa để bạn có cảm giác đang lái xe đua, trong khi thực tế chỉ đang bò 40 km/h qua khu dân cư. Cũng giống như bạn gọi trà đá mà nhân viên mang ra ly macchiato kèm ống hút lấp lánh. Uống thì vẫn mát, nhưng có gì đó giả chân. Hàng ghế sau có màn hình riêng, kết nối HDMI, cho phép tụi nhỏ xem YouTube hoặc đấu Mario Kart trong lúc bạn đang chiến đấu với chỗ đậu xe chật hẹp ở trung tâm thương mại. Hệ thống điều hòa độc lập 3 vùng, lọc bụi mịn, thậm chí còn có cửa gió cho hàng ghế thứ ba. Rất nhân văn. À, còn đá cốp. Vâng, bạn chỉ cần đá nhẹ vào gầm xe là cốp tự động bật ra. Tuy nhiên, nếu bạn đá hơi lệch, ví dụ đang mang giày tổ ong, thì rất có thể xe sẽ tưởng bạn đang muốn nhảy breakdance và làm ngơ luôn. Công nghệ đấy, phải biết vút ve đúng cách. Đèn chiếu sáng, Full LED có tính năng bật tắt tự động, đèn ban ngày định vị sắc sảo và có cả hệ thống chống chói chủ động khi gặp xe ngược chiều. Quá chuẩn cho các bác tài hay đi đêm về sớm. Tuy nhiên, tôi phải hỏi, có ai thật sự cần tất cả mấy thứ này trên một chiếc SUV từng nổi tiếng vì khả năng leo đồi, lội suối? Tính năng thể thao? Có. Đồ chơi tiện nghi? Có. Những bản thất chiếc xe vẫn là một Petron, sinh ra để off-road. Bây giờ thì sao? Nó giống như Rambo mà đi bấm mí Hàn Quốc. Nhìn đẹp nhưng ai cũng biết là anh ấy sinh ra để lấm lem. Tóm lại, Nissan đã nhồi vào Patronismo một mớ công nghệ khiến bạn tưởng đây là xe concept. Nhưng nhiều cái trong đó, nếu bạn chỉ đi chợ, đi làm hoặc đi show off cuối tuần thì sẽ không bao giờ đụng tới. Vậy nên tôi nói nó vừa xịn, vừa dư và rất Nismo. Cuối cùng, đến phần mà ai cũng ngại nghe nhưng không thể lơ, giá tiền. Và Patronismo 2026 không hề vừa túi. Tại UAE, thị trường chủ lực của xe này, giá niêm yết tầm 105.000 đến 106.000 USD, tương đương hơn 2,6 tỷ VND nếu quy đổi nhanh kiểu tạm tính mà chưa cộng phí nhập khẩu, phí trước bạ và 1.001 thứ khác khiến xe này không dành cho người yếu tim tài chính. Vậy bạn nhận lại được gì? Một con SUV gần 3 tấn, mạnh gần 500 mã lực, có thể kéo theo cả sự ghen tị của khu phố. Nhưng quan trọng là, liệu có xứng đáng? Để làm rõ, ta cần đặt Patronismo cạnh vài đồng môn. Toyota Land Cruiser GR Sport, danh tiếng bền bỉ, mạnh vừa phải, chừng 409 mã lực, giá ở UAE rẻ hơn nhưng thiết kế hơi giả. BMW X7 M60i, công nghệ tiệm cận tàu vũ trụ, chạy nhanh như sedan thể thao nhưng không mang lại cảm giác lên rừng xuống biển. Lexus LX 600 F Sport, sang trọng, máy V6 tăng áp, không gầm chuẩn off-road nhưng không có cái hồn đua đường phố như Patronismo. Còn Patronismo thì sao? Nó giống như một vận động viên thể hình mặc vest tuxedo, to, cơ bắp, bóng bẩy, nhưng bạn không chắc nên đưa đi gặp bố mẹ hay dẫn vào bar. Xe đẹp, mạnh, đầy cảm xúc, nhưng tính thực dụng bị hy sinh khá khá. Và câu hỏi lớn nhất, ai nên mua nó? Nếu bạn là người thích SUV hoài cổ nhưng vẫn muốn bắt trend Nismo, đây là lựa chọn hợp lý. Nếu bạn muốn mua SUV để off-road thực thụ, thì bản Patrol LE hoặc Pro 4X là hợp lý hơn. Nếu bạn muốn xe sang, lái nhẹ nhàng, tiết kiệm nhiên hiệu, thì xin lỗi, đây không dành cho bạn.
Nếu bạn chỉ đơn giản muốn cái gì đó to, đỏ, hú và khiến người khác ngoái đầu, thì chốt đơn đi. Và như đã hứa từ đầu, Patronismo không dành cho tất cả mọi người. Nó dành cho người hiểu rằng mua xe này không phải để đi đâu đó, mà là để cho thiên hạ biết bạn có thể. Cảm ơn anh em đã xem tới đây. Nếu bạn thấy chiếc xe này vừa khủng vừa chất, hãy nhấn subscribe cho Ango News, nơi đánh giá xe không ngại đá xoái, không ngại đâm thẳng vào bảng giá. Và đừng quên comment, bạn sẽ lái Patronismo đi đâu đầu tiên? Phố đi bộ hay sa mạc Sahara? Hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Còn giờ, tôi đi đá cốp sau lần nữa xem nó có mở không.